Hello anh em, mình mới kiếm được bộ keycap HDB XDA Profile, nhưng mà nó khác một chút so với cái bộ XDA hôm trước mà mình đánh giá. Đây, bộ XDA hôm trước đây, bộ GT Plastic. Cái khác nhau nhất, mặc dù hai con cùng là XDA, nhưng mà cái khác nhau lớn nhất là cái bộ GT Plastic này nó là cao 9mm, rất cao nhá, cao 9mm. Còn bộ Honeybee thì chỉ có 7mm thôi. Đây, anh em thấy không? Khác nhau hoàn toàn luôn. Đó, Honeybee thấp hơn tới 2mm lận. Cũng vì cái chiều cao thấp hơn như vậy mà nó mỏng hơn. Nếu như cái bộ DD Plastic này là 1.5mm thì cái Honeybee này nó chỉ khoảng tầm 1.2 đến 1.3 thôi. Lý do làm mỏng như vậy là tại vì là nó thấp, mà đã thấp rồi thì cái phần không gian ở phía trong của nó đã ít rồi, mà nếu mà còn làm dày nữa thì cái phần không gian này nó sẽ ít, nó sẽ càng ít hơn, và càng ít hơn thì nó sẽ bị tịt âm, nghe cái tiếng nó sẽ không còn hay nữa. Mặc dù là vang quá thì cũng không hay, nhưng nếu mà nó cứ nói sao, nó cứ tậm tịt á, nghe nó cứ bụp bụp bụp, nghe nó cũng ghét lắm. Thế cho nên là người ta làm mỏng đi. Đó. Bữa trước khi mà mình đánh giá về cái bộ DD Plastic này, mình có nói là nó phù hợp với những người mà vừa mới chuyển gõ từ bàn phím giảng cơ hoặc là bàn phím laptop sang. Nhưng mà thực ra như thế cũng không đúng lắm, bởi vì cái chiều cao của nó rất cao, đúng không? Trong khi bàn phím laptop như anh em thấy là nó rất là mỏng. Đó. Thì phải là những cái bộ XDA mà 7mm như thế này. Đó, mỏng như này, thấp như này thì nó mới chuẩn. Nó mới chuẩn là dành cho những người mà mới chuyển từ laptop qua. Bộ này thì có tất cả là 133 nút và cũng cân mọi layout luôn. Mình thấy có đầy đủ phím để chơi tất cả các layout. Ngoài ra là có nhiều nút novel rất là đẹp. Đây như anh em thấy mình gắn ở trên này này, rất nhiều nút novel này. 1 này, 2, 3, 4, 5 này, 6, 7, 8, 9 này. Với lại còn mấy nút ở trong này nữa cơ, nhiều lắm. Đây. Đây. Con bò này. Đó, tùm lum hình con ong này. Rất nhiều nút novel nhé. Có hai bộ XDA mà những anh em mới chơi bàn phím cơ ấy, rất hay mua, tại vì nhìn nó cũng đẹp và nó thấp, nó sẽ phù hợp cho họ khi mà mới chuyển từ laptop sang bàn phím laptop sang. Nhưng mà có thể là họ sẽ chỉ dùng một thời gian ngắn, là sau đó nhận ra là mình đã bắt đầu quen với lại cảm giác cơ rồi, thì sẽ đổi đến các profile khác cao hơn. Và Honeybee là một trong những bộ như vậy. Ngoài ra còn có một bộ rất nổi tiếng mà chắc là anh em nào cũng biết, đấy là bộ Shimmer. Mình không thích cái màu Shimmer cho nên là mình kiếm Honeybee. Bộ này thì cái phím của nó là màu trắng, cho nên là cái nhược điểm đầu tiên của nó là sẽ bám dơ, bám bẩn. Ví dụ tay làm gì gõ một lúc là nó đen. Đó. Hôm qua đến giờ mình chưa làm gì mà mình thấy nó hơi bám một chút gì đó xám xám. Đó. Rất là nhiều nút. Và cái chân này, chân stem này gắn lên cái chân của keycap mà gắn lên đầu stem ấy, cũng rất là chắc chắn nhé. Không có cảm giác gúp nhiều, không gúp luôn đấy. Đó. Có hai thanh spray, một vàng một trắng. Mình test led nhá, mình test led cho anh em xem là nó xuyên led như thế nào. Hôm nay cửa sáng quá. Đây, xuyên led đây. Bởi vì là nó thấp ấy, nó chỉ có 7mm chiều cao thôi, cho nên là nó xuyên led rất là lung linh. Đó. Đây anh em nhìn này, led nó xuyên lên này. Đó. Chứ không bị tịt sáng như là mấy bộ cao. Đó. Nó xuyên led lên phải ngang ngửa với lại Sherry. Rồi, ok. Đấy là led. Ngoài ra thì
Ngoài cái chiều cao ra thì nó cũng không khác gì so với cái XDA mà 9mm cả. Sorry, về chiều cao và độ dày của keycap. Thế thì anh em sẽ đặt câu hỏi là nếu như mà nó mỏng, nó thấp như vậy thì là cái âm nó sẽ như nào? Âm nghe có thấp như thằng 9mm hay không? Thì bây giờ mình sẽ sao test để anh em nghe thử nhé. Như mọi khi là mình gắn toàn bộ phần alpha là Get Pro Mickey Yellow. Xung quanh phần mode, round các thứ là mình gắn Charlie Strawberry. Ok, bây giờ mình sẽ sao test nhé. Mình cho thấp cái máy xuống một chút nhé. Ok. Bắt đầu. Các phím dài này. Space này. Sao anh em thấy sao? Mặc dù là nó thấp đúng không? 7mm. Nhưng như mình nói ban đầu ấy, là do người ta không làm cái thành của keycap quá dày. Đó, thành ra là cái không gian ở bên trong nó vẫn có không gian để mà tạo ra được một cái âm thanh nghe nó không bị tịt, nghe cũng khá đã tai chứ bộ, đúng không? Nó không quá lớn, nó không quá thấp như cái bộ 9mm kia, nhưng mà rõ ràng là âm thanh vẫn tạo ra cảm giác cho mình, đúng không? Cái chiều cao, cái bộ này thì giống như cái XDA 9mm, đấy là nó chẳng có rao riếc gì cả. Đây như anh em thấy này. Chiều cao của các hàng nó đều bằng nhau hết. Thành ra là anh em có thể dùng hàng phím RAW 1 lắp xuống RAW 4, lấy RAW 4 lắp lên RAW 1. Chỉ cần là nó cùng cái cỡ phím, ví dụ 1U, 1.25U, 1.75U hay gì đấy, là mình có thể sử dụng được, loạn hàng là được, không cần phải đúng RAW như là mấy bộ khác. Bộ này thì khá rẻ, mình thấy hình như là khoảng mới thì chỉ khoảng tầm hơn 300.000 thì phải. Còn nếu mà anh em mua thanh lý thì chắc là có thể dưới 300.000. Chất liệu là PPT, nhựa PPT in die shop, và cái mức độ hoàn thiện rất là cao nhé. Như anh em nhìn thấy này, gần như không có một phím nào mà bị loang màu hay là bị cái ký tự bị in lệch hay là bị lem nhem, là hoàn toàn không có. Các phím thì gần như là không có viên nhựa thừa, không có viên nhựa thừa luôn. Chỉ có những cái chỗ tiếp nhựa vào trong keycap ấy, thì nó để lại vết, thì bộ nào cũng như bộ nào, đúng không? Ngay cả những bộ xịn thì nó vẫn có những cái nơi để tiếp nhựa như vậy, nó để lại vết. Cái việc này bình thường. Mức độ hoàn thiện rất cao. Bề mặt là nhám nhẹ. Cái nhám này là giống như thằng FSA, rất có cảm giác bám. Đó. Mình thấy bộ này là một cái bộ giá rẻ tầm thấp mà có chất lượng cực kỳ tốt. Chỉ có điều là những anh em mà đã gõ cơ lâu ngày rồi thì có thể là anh em sẽ không khoái, bởi vì là cái profile này như mình nói, nó chỉ phù hợp với những người mà mới chơi bàn phím cơ thôi. Nếu mà anh em thấy ở trên chợ có ai bán thì có thể kiếm một bộ về, nó cũng đẹp mà, đúng không? Có thể phối giống như của mình này, rất là dễ thương. Nếu mà cái cụm around này là được màu nữa thì ví dụ màu vàng thì là mình thấy nó ok hơn. Nhưng mà cái này tùy gu của anh em. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Chào tạm biệt anh em nhé.